Cô là hào quang tỏa sáng, thời tiểu học trong ngôi trường đơn giản, hàng cỏ tươi hoa bươm bướm khoe màu, lũ chúng tôi học hành thì lơ đãng, nghĩ đến hàng quà bên cổng sau sân. Chợt cô đến tà áo dài xanh biếc, như trời xanh, như sóng biển càng xanh. Ánh mắt cô thật dịu dàng tha thiết, và nụ cười như tố nữ trong tranh. Từ hôm ấy chúng tôi thành chăm chỉ, quên trái me chua, quên trái xoài vàng, trang sách bài biết bao điều thú vị, lòng say sưa như gió lộng chiều sang. Cô là hào quang tỏa sáng, thời tiểu học trong ngôi trường đơn giản, hàng cỏ tươi hoa bươm bướm khoe màu, lũ chúng tôi học hành thì lơ đãng, nghĩ đến hàng quà bên cổng sau.